Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến những tập mới nhất của Tuyệt Thế Đường Môn 2 cũng như Thần Ấm Vương Tọa, một nhân vật bí ẩn xuất hiện đã khiến cho khán giả tò mò đứng ngồi không yên. Và không vòng vo nữa, người mà mình muốn nhắc tới trong video này chính là Eli Khắc Tư. Liệu rằng nhân vật này trong hai bộ hoạt hình 3D siêu kinh điển có phải cùng một người hay không? Mối quan hệ của Eli Khắc Tư trong hai tác phẩm trên như thế nào? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Trước hết, Eli Khắc Tư được biết đến với nhiều tên gọi, điển hình là Tử Linh Thánh Pháp Thần, Trường Miên Thiên Tai, Vong Linh Thiên Tai, Y Lão hay một số bản dịch tiếng Anh còn gọi ông với cái tên Electrolac. Tử Linh Thánh Pháp Thần là nhân vật phụ nhưng lại giống như linh hồn xuyên suốt cả hai tác phẩm Tuyệt Thế Đường Môn và Thần Ấm Vương Tọa của tác giả Đường Gia Tam Thiếu. Bản thân ông vốn là con trai của thành chủ thành phố Tây Địch của bảng Ba Đế Quốc. Eli Khắc Tư được biết đến với thể chất quang minh chi tử của thời đại huy hoàng. Ông sở hữu quan hệ ma pháp sư, từng đoạt được chức quán quân của chiến thiên tài do Huy Hoàng Giáo đình tổ chức. Sau đó, ông được hoàng đế trực tiếp điều vào Học viện Ma pháp Hoàng gia cùng Phù Lạc công chúa học thêm. Tại đây, cả hai đã nảy sinh tình cảm và quyết định tiến đến hôn nhân. Thế nhưng cuộc đời trớ trêu thay, Phù Lạc đã phản bội tình yêu của ông và cùng cha mình hãm hại Eli Khắc Tư với tội danh phản quốc và bị tất cả mọi người căm ghét. Cũng vì thế, tia hy vọng cuối cùng trong lòng của con trai Quang Minh hoàn toàn tịch diệt. Khi trong lòng không còn ánh sáng, chỉ có oán độc cùng cửu hận vô tận, vì báo thù, Eli Khắc Tư đã sa đọa. Sau khi bị sát hại chiếm được truyền thừa của một vị pháp sư phong linh thượng cổ từ con trai Quang Minh, ông biến thành Tử Linh Thánh Pháp Thần, Vong Linh Thiên Tai. Thời gian trôi qua, với thiên phú đem Quang Minh cùng Vong Linh dung hợp, ông lui về ở ẩn sâu trong núi, khổ tu suốt 10 năm. Đến khi rời khỏi Thâm Sơn, Eli Khắc Tư đã trở thành một con người khác, thấy một người liền chém một người, bắt đầu từ một tòa thành nhỏ, dần dần tụ tập nên một đại quân vong linh. Khi Eli Khắc Tư một lần nữa trở lại đế đô, bảng Ba Đế Quốc để trả thù, bên người đã có tới 100 vạn vong linh. Trong cuộc chiến đó, bảng Ba Đế Quốc hoàn toàn bị hủy diệt, đại quân vong linh của Eli Khắc Tư cũng vì điều này mà thương vong thảm thiết, ông cũng bị đánh trọng thương. Chúng nguyền rủa suy nhược ác độc, thế cho nên sau ngàn năm Eli Khắc Tư đều thừa nhận thống khổ nguyền rủa thần thánh này, cuối cùng không thể không lựa chọn buông tha, lịch ngủ say trong Vĩnh Hằng Chi Tháp. Sau này, nhờ có cơ duyên, Long Hạo Thần đã khám phá ra tháp Vĩnh Hằng và cùng Thải Nhi tiếp nhận truyền thừa của ông. Trong quá trình tiếp nhận khảo hạch, chứng kiến tình cảm sâu đậm của Long Hạo Thần và Thải Nhi, Eli Khắc Tư đã nhận ra được sai lầm của mình và buông bỏ thù hận. Sau đó, Tử Linh Thánh Pháp Thần đem khí tức tử vong tinh khiết nhất mà mình ngưng tụ mấy ngàn năm truyền cho Thải Nhi. Đồng thời, lột bỏ quang minh chi lực mình cất giữ mấy ngàn năm, tạo ra Vĩnh Hằng Chi Tâm, làm cho Long Hạo Thần sống lại. Tiếp đó, ông thu nhận Thải Nhi làm đệ tử và đem Vĩnh Hằng Chi Tháp cùng giai điệu Vĩnh Hằng đưa cho nàng. Cho đến khi giải quyết được vấn đề cắn trả của tử thần Liêm Đao, ông mới rời khỏi vị diện Thánh Ma Đại Lục và biến mất ở trong tinh lọc chi quang. Thế nhưng bởi vì linh hồn lực lượng của Eli Khắc Tư quá mức cường đại, tại thời khắc tử vong, phá vỡ không gian, có một luồng thần thức còn sót lại và đi tới Đấu La Đại Lục. Lúc ấy, vừa lúc Thiên Mộng Băng Tầm cùng Hoắc Vũ Hạo tiến hành dung hợp, sinh ra năng lượng ba động rất mãnh liệt, liền đem thần thức của Eli Khắc Tư cũng hấp dẫn tới và dung nhập vào cơ thể hắn. Khi Hoắc Vũ Hạo cùng Vu Phong đối chiến dẫn đến oán hận trong lòng, sinh ra một loại cảm giác làm Eli Khắc Tư rất quen thuộc, từ đó đánh thức Eli Khắc Tư từ trong giấc ngủ say. Sau khi trợ giúp Hoắc Vũ Hạo đánh bại Vu Phong, phát hiện cừu hận của hắn tích lũy quá nhiều, ông đã khuyên nhủ Hoắc Vũ Hạo có thể dẫn dắt xua tan cừu hận, nhưng không thể để cho cừu hận này lên men. Thời gian trôi qua, khi Hoắc Vũ Hạo bị tà hồn sư Tử Thần sứ giả bắt cóc, Eli Khắc Tư đã mượn một chút lực lượng phong ấn của Thiên Mộng Băng Tầm, thi triển vong linh ma pháp khống chế 12 thi nô của Tử Thần sứ giả, cho thi nô cơ hội báo thù lấy mạng sứ giả Tử Thần và tinh lọc linh hồn của chúng. Sau này, trong quá trình Hoắc Vũ Hạo trưởng thành, ông đã giúp hắn thu phục Vệ Linh Khắc Đao, đem nó tinh lọc thành Sinh Linh Chi Kim, đồng thời đem thần thức ký túc tại Sinh Linh Chi Nhãn của Hoắc Vũ Hạo. Sau này, bởi vì Vạn Tái Hàn Băng Ngọc Tủy Sàng khiến tuyết đan trong cơ thể Hoắc Vũ Hạo bị đốt cháy mà thiêu đốt mảnh vỡ thần thức, ông đã đem Tuyết Đế chuyển hóa thành hồn linh. Sau đó, tử vong và hóa thành vũ hồn thứ ba của Hoắc Vũ Hạo, đặt tên là Vũ hồn Tử Linh Thánh Pháp Thần, đồng thời giúp hắn kế thừa phong linh ma pháp. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về nhân vật Eli Khắc Tư mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.